Một bức ảnh vệ tinh xuất hiện trên mạng xã hội vào rạng sáng ngày 9 tháng 11 năm 2025. Hình ảnh cho thấy khu vực Kumia ở miền Bắc Sudan bị tàn phá hoàn toàn. Khói đen bốc cao, thi thể nằm rải rác, máu đổ khắp nơi. Trong vòng chưa đầy 4 giờ đồng hồ, bức ảnh này được chia sẻ hơn 300.000 lần trên toàn cầu. Các tổ chức nhân quyền lên tiếng phản đối, truyền thông quốc tế đồng loạt đưa tin về thảm sát Kumia, thế giới chấn động. Nhưng không ai biết rằng đây chỉ là bước đầu của chiến dịch thông tin giả nguy hiểm nhất lịch sử hiện đại, và phía sau nó là một tội ác kinh hoàng hơn gấp trăm lần đang bị che giấu trong bóng tối. Hôm nay, chúng ta sẽ đi vào một kịch bản giả định về cuộc điều tra đầy chấn động này. Hãy cùng theo dõi diễn biến ngay bây giờ. Nhưng trước khi bắt đầu, đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ các video cập nhật tình hình mới nhất. Sáng ngày 9 tháng 11 năm 2025, 5 giờ 15 phút, căn cứ không quân Camp Lemonnier, Djibouti. Cuộc họp khẩn cấp đang diễn ra. Phòng tác chiến tràn ngập màn hình hiển thị dữ liệu vệ tinh và bản đồ số. Đội điều tra quốc tế gồm chuyên gia từ Mỹ, Anh, Pháp và WHO vừa nhận được lệnh ưu tiên cao nhất, nhiệm vụ xác minh sự thật về Kumia trong vòng 12 giờ. Áp lực từ dư luận toàn cầu đang tăng cao từng phút, nhưng có một chi tiết kỳ lạ mà không ai chú ý. Tại sao một khu vực xa xôi như Kumia lại bất ngờ trở thành tâm điểm chú ý? 6 giờ 45 phút, một chiếc UAV trinh sát hạng nặng MQ-9 Reaper được đẩy ra đường băng, trang bị camera quang học độ phân giải cực cao, camera nhiệt, radar tổng hợp khẩu độ và 4 tên lửa Hellfire, động cơ turbo khởi động. Reaper cất cánh, bay thẳng về phía tây bắc hướng đến Kumia, khoảng cách 920 km. Thời gian bay 2 giờ 45 phút, 9 giờ 30 phút. Reaper đã tiến vào vùng trời Kumia, độ cao 7.000m, camera quang học zoom tối đa. Hình ảnh Kumia dần hiện rõ. Những gì đội điều tra nhìn thấy khiến họ ngay lập tức sửng sốt. Đây không phải là một ngôi làng bị tàn phá. Đây chỉ là một trang trại chăn nuôi bò hoàn toàn bình thường. Hơn 200 con bò đang gặm cỏ yên bình. Chuồng trại với mái tôn xanh vẫn nguyên vẹn. Không có khói đen, không có thi thể, không có dấu vết bạo lực. Không có gì giống với bức ảnh đang lan truyền trên mạng xã hội. Camera nhiệt quét toàn bộ khu vực, không phát hiện nhiệt độ bất thường từ đám cháy hay thi thể. Tất cả chỉ số nhiệt đều bình thường của một trang trại đang hoạt động. Điều này hoàn toàn trái ngược với hình ảnh thảm sát đã gây chấn động thế giới. Chuyên gia phân tích hình ảnh đưa ra kết luận, hình ảnh thảm sát Kumia trên mạng xã hội là giả mạo hoàn toàn. Câu hỏi lớn nhất, ai tạo ra nó và tại sao lại chọn một trang trại bò vô hại? 10 giờ 20 phút. Trong khi Reaper tiếp tục giám sát Kumia, đội chuyên gia bắt đầu phân tích bức ảnh gốc bằng phần mềm AI tiên tiến. Chỉ 10 phút sau, kết quả xuất hiện. Bức ảnh mang dấu hiệu rõ ràng của deepfake. Các vùng khói đen được thêm bằng thuật toán học sâu. Thi thể được tổng hợp từ hình ảnh xung đột khác. Ngay cả vết máu cũng bị điều chỉnh màu sắc. Đây là sản phẩm hoàn chỉnh của công nghệ AI áp dụng cho ảnh vệ tinh. 11 giờ 0 phút. Vệ tinh SkySat của Planet Labs chụp ảnh Kumia với độ phân giải 50 cm trên pixel. So sánh trực tiếp với ảnh giả. Sự khác biệt rõ ràng. Ảnh thật, trang trại bò yên bình. Ảnh giả, thảm họa không tồn tại. Bằng chứng không thể chối cãi. Nhưng đây mới chỉ là phần nổi của tảng băng chìm. 11 giờ 45 phút, chuyên gia phân tích dữ liệu từ đơn vị tình báo mạng Anh phát hiện bức ảnh giả Kumia xuất hiện từ tài khoản ẩn danh trên X. Tài khoản tạo 3 ngày trước, không có lịch sử. Nhưng trong 4 giờ, ảnh được khuếch đại bởi 1.800 tài khoản giả, chia sẻ đồng loạt, hashtag giống hệt. Đây là chiến dịch thông tin giả có tổ chức, quy mô lớn. 12 giờ 20 phút, metadata từ ảnh giả được trích xuất. Địa chỉ IP gốc bị che giấu qua 3 lớp proxy, nhưng bằng kỹ thuật truy vết, đội phân tích xác định máy chủ cuối ở Khartoum, Sudan. Đây chính là trung tâm hoạt động của lực lượng Rapid Support Forces, RSF. Câu hỏi đặt ra, tại sao RSF lại tạo thông tin giả về một trang trại bò vô hại? Liệu họ đang che giấu điều gì lớn hơn? 13 giờ 0 phút, đội điều tra quyết định mở rộng phạm vi, yêu cầu rà soát toàn bộ dữ liệu vệ tinh trong vùng Darfur từ 10 ngày qua, tìm kiếm bất kỳ bất thường nào bị bỏ sót. Hệ thống AI bắt đầu quét hàng nghìn bức ảnh từ 32 vệ tinh, mỗi giây kiểm tra 500 hình ảnh. Thuật toán học sâu nhận diện các mẫu liên quan xung đột vũ trang. 14 giờ 15 phút. Hệ thống AI đưa ra cảnh báo mức độ cao. Một địa điểm hoàn toàn khác xuất hiện, bệnh viện Saudi ở El Fasher. Ảnh vệ tinh chụp vào ngày 28 tháng 10 cho thấy dấu hiệu tấn công lớn. Khói đen bốc lên từ tòa nhà chính. Xe bọc thép RSF bao vây xung quanh. Đây không phải trùng hợp, đây là thứ RSF đang cố che giấu. 14 giờ 40 phút. Đội điều tra lập tức truy cập cơ sở dữ liệu WHO. Thông tin xuất hiện khiến cả phòng chìm vào yên lặng tuyệt đối. Ngày 28 tháng 10, lực lượng RSF xông vào bệnh viện Saudi, bệnh viện duy nhất còn hoạt động ở El Fasher. Hơn 460 bệnh nhân và nhân viên y tế bị sát hại. 6 nhân viên y tế gồm 4 bác sĩ, 1 y tá và 1 dược sĩ El Fasher. Khoảng 500 người đang trú ẩn tại bệnh viện bị bắn vào khi đang tháo chạy. Phóng viên Al Jazeera ghi nhận các đoạn video cho thấy binh lính RSF bắn vào dân thường ngay trong bệnh viện. Nhiều người bị sát hại khi đang nằm trên giường bệnh.
Tổng giám đốc WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus lên tiếng: "Chúng tôi vô cùng kinh hoàng trước vụ tấn công này. Nhiều người khác lại bị giết một cách tàn nhẫn." 15 giờ 20 phút, mọi mảnh ghép bắt đầu khớp lại. RSF đã thực hiện một vụ thảm sát kinh hoàng tại bệnh viện El Fasher vào ngày 28 tháng 10, hơn 460 người tử vong. Đây là tội ác chiến tranh nghiêm trọng. Nhưng để che giấu nó, RSF đã tạo ra thông tin giả về Cumia, một trang trại bỏ vô hại, và tung lên mạng vào ngày 9 tháng 11. Khi thế giới đang tập trung vào Cumia, thảm sát thực sự tại El Fasher chìm vào yên lặng. Không ai biết, không ai báo cáo rộng rãi. Đây là chiến thuật đánh lạc hướng tàn nhẫn và tinh vi nhất từ trước đến nay. 16 giờ 0 phút, chỉ huy đội điều tra ra lệnh Reaper phải chuyển hướng khẩn cấp đến bệnh viện Saudi ở El Fasher, xác minh hiện trường thực tế, thu thập bằng chứng trực tiếp. UAV quay đầu về phía nam, tăng tốc lên 400 km/h. Thời gian bay đến El Fasher 38 phút, căng thẳng tăng lên từng giây. Tất cả đều cảm nhận rằng họ sắp chứng kiến một tội ác mà thế giới chưa hề biết đến. 16 giờ 38 phút, ngày 9 tháng 11 năm 2025, UAV Reaper đang bay với tốc độ tối đa qua bầu trời Sudan, độ cao 6.800m. Phía dưới là sa mạc khô cằn trải dài, không có mây che phủ, tầm nhìn hoàn hảo. Camera quang học đã chuyển sang chế độ giám sát độ phân giải cao. Mục tiêu: bệnh viện Saudi ở El Fasher. Khoảng cách còn lại 70 km. Thời gian đến nơi 10 phút. Trong phòng chỉ huy tại căn cứ Djibouti, không ai rời mắt khỏi màn hình. 16 giờ 48 phút, Reaper tiến vào vùng trời phía trên El Fasher. Camera zoom từ từ, hình ảnh bệnh viện dần hiện rõ. Những gì đội điều tra nhìn thấy khiến căn phòng chìm vào yên lặng tuyệt đối. Bệnh viện Saudi không còn là nơi cứu chữa bệnh nhân. Tòa nhà chính bị cháy đen, nhiều phần tường sụp đổ, sân bệnh viện đầy vết đạn pháo, xe cứu thương bị lật nghiêng cháy rụi, cổng chính bị phá toạc, không có bóng người, không có dấu hiệu hoạt động y tế, chỉ còn lại đống đổ nát và sự chết chóc. Camera nhiệt quét toàn bộ khu vực, nhiệt độ bề mặt bất thường. Dấu hiệu của đám cháy lớn đã xảy ra trong vòng 10 đến 12 ngày qua. Một số điểm vẫn còn tàn lửa âm ỉ. Radar tổng hợp khẩu độ quét sâu, phát hiện nhiều vật thể kim loại lớn rải rác, có thể là đạn pháo chưa nổ hoặc mảnh vỡ xe bọc thép. Góc đông nam bệnh viện có 3 chiếc xe bọc thép ASF loại BTA-80 bị bỏ lại. Một chiếc bị cháy đen hoàn toàn, 2 chiếc còn lại nằm nghiêng. Đây rõ ràng là hiện trường của một cuộc tấn công tàn bạo. 17 giờ 10 phút, phi công điều khiển Reaper hạ thấp độ cao xuống 4.000m để có góc nhìn chi tiết hơn. Camera chuyển sang chế độ zoom cực đại, quét từng góc của bệnh viện. Bằng chứng ngày càng rõ ràng. Dấu vết đạn súng máy hạng nặng trên tường bệnh viện. Hố đạn pháo đường kính từ 2 đến 3 mét ngay trước cổng chính. Cửa sổ tầng 2 bị vỡ toác, giường bệnh bị đẩy ra sân, cháy đen. Xe bọc thép ASF mang biển số quân đội Sudan, cờ ASF vẫn còn cắm trên mái tòa nhà phụ. Đây không phải xung đột ngẫu nhiên. Đây là cuộc tấn công có kế hoạch nhằm xóa sổ bệnh viện duy nhất còn hoạt động ở khu vực. 17 giờ 35 phút, chuyên gia phân tích tội ác chiến tranh bắt đầu ghi chép. Diện tích bệnh viện bị phá hủy khoảng 32 ha. Số lượng xe bọc thép RSF bị bỏ lại 3 chiếc. Số lượng hố đạn pháo 19 hố. Thời gian ước tính cuộc tấn công ngày 28 tháng 10 từ 19 giờ đến 22 giờ 30 phút. Dựa trên báo cáo WHO, hơn 460 người tử vong, 6 nhân viên y tế, hàng trăm bệnh nhân, hàng trăm người trú ẩn, tất cả bị sát hại trong một đêm. 18 giờ 0 phút. Trong khi Reaper tiếp tục giám sát El Fasher, đội phân tích vệ tinh tại căn cứ bắt đầu rà soát chi tiết dữ liệu từ ngày 28 tháng 10. Hệ thống AI xử lý hàng trăm bức ảnh vệ tinh, kết quả xuất hiện nhanh chóng. Ảnh vệ tinh chụp lúc 19 giờ 15 phút ngày 28 tháng 10 cho thấy đoàn xe bọc thép RSF đang tiến vào bệnh viện. Ảnh chụp lúc 20 giờ 30 phút cho thấy khói đen bốc lên từ tòa nhà chính. Ảnh chụp lúc 22 giờ cho thấy đám cháy lan rộng toàn bộ khu vực. Toàn bộ diễn biến được ghi lại rõ ràng từ vệ tinh. 18 giờ 25 phút. Một chi tiết quan trọng sáng tỏ. Bệnh viện Saudi nằm ở vị trí trung tâm El Fasher. Đây là bệnh viện duy nhất còn hoạt động trong vùng Darfur. Hàng trăm bệnh nhân đang điều trị, hàng trăm người dân đang trú ẩn vì chiến sự. ASF biết rõ điều này, nhưng họ vẫn tấn công. Không chỉ tấn công, họ còn bắn vào những người đang tháo chạy, bắn vào bệnh nhân đang nằm trên giường, bắn vào nhân viên y tế. Đây không phải là giao tranh nhầm lẫn, đây là thảm sát có chủ đích. 18 giờ 40 phút, chỉ huy đội điều tra ra quyết định phải thu thập thêm bằng chứng trực tiếp, không thể chỉ dựa vào ảnh vệ tinh. 2 UAV Reaper khác sẽ được triển khai từ căn cứ Djibouti. Một chiếc đến khu vực xung quanh bệnh viện để tìm kiếm người sống sót. Một chiếc bay đến các căn cứ RSF gần El Fasher để giám sát hoạt động. Thời gian cất cánh 19 giờ 0 phút. Nhiệm vụ: thu thập bằng chứng hình ảnh đầy đủ, tìm kiếm nhân chứng, xác định vị trí căn cứ RSF có liên quan. 19 giờ 20 phút. 2 UAV Reaper thứ 2 và thứ 3 cất cánh, bay lên nhanh, biến mất vào bầu trời, bay theo 2 hành trình khác nhau. Tốc độ bay 400 km/h, độ cao 7.200m, điều kiện bay hoàn hảo, nhiệm vụ đầy nguy hiểm. Khu vực này đang bị RSF kiểm soát. Bất kỳ UAV nào cũng có thể bị bắn hạ nếu bị phát hiện. 21 giờ 35 phút.
Reaper thứ hai đã đến khu vực rừng cây phía bắc El Fascia, cách bệnh viện 3 km, camera quét xuống, phát hiện nhiều đốm nhiệt nhỏ. Zoom cận, đây là lửa trại, có người đang ẩn náu. Camera chuyển sang chế độ ánh sáng yếu, hình ảnh hiện rõ, khoảng 200 người đang tập trung trong rừng, phần lớn là phụ nữ và trẻ em, một số người mặc đồng phục y tế. Đây là những người sống sót từ bệnh viện, họ đã trốn thoát và ẩn náu ở đây từ ngày 28 tháng 10 đến nay, 12 ngày không có thức ăn đầy đủ, không có nước sạch, không có thuốc men, nhưng họ vẫn sống. Đây là dấu hiệu hy vọng duy nhất. 22 giờ 10 phút, Reaper thứ ba đã đến căn cứ RSF phía đông nam El Fascia, cách bệnh viện 18 km. Tình hình phức tạp. Căn cứ này có khoảng 100 lính RSF, nhiều xe bọc thép BTR-80 và xe tải quân sự, kho vũ khí lớn, hệ thống radar phòng không S-300. Đây là căn cứ chính của ASF trong khu vực. Camera zoom vào sân căn cứ, phát hiện một chi tiết quan trọng. Xe bọc thép mang vết máu và dấu đạn giống hệt những chiếc bị bỏ lại tại bệnh viện, bằng chứng liên kết trực tiếp. Căn cứ này chính là nơi xuất phát của đoàn xe tấn công bệnh viện Saudi. 22 giờ 45 phút, cả ba UAV Reaper đồng loạt truyền dữ liệu về căn cứ Djibouti. Hình ảnh được ghép lại trên màn hình lớn. So sánh, phân tích, mọi thứ đã rõ ràng. RSF đã thực hiện thảm sát tại bệnh viện Saudi vào ngày 28 tháng 10. Hơn 460 người tử vong, 200 người sống sót đang ẩn náu trong rừng. Và để che giấu tội ác này, RSF tạo thông tin giả về Kumia, một trang trại bò vô hại, rồi tung lên mạng vào ngày 9 tháng 11. Khi thế giới tập trung vào Kumia, thảm sát thực sự chìm vào yên lặng. Một chiến thuật tàn bạo và tinh vi. 23 giờ 15 phút, đội điều tra đã thu thập đủ bằng chứng, ảnh vệ tinh từ ngày 28 tháng 10, video từ UAV Reaper, phân tích metadata thông tin giả Kumia, dữ liệu về mạng lưới tài khoản giả, bằng chứng xe bọc thép RSF, vị trí căn cứ RSF có liên quan, vị trí người sống sót, tất cả ghép lại thành bức tranh hoàn chỉnh. Nhưng câu hỏi tiếp theo, làm thế nào ngăn chặn RSF? Làm thế nào đưa kẻ thù ác ra ánh sáng? Và làm thế nào giải cứu 200 người đang ẩn náu trong rừng? 0 giờ 30 phút, quyết định được đưa ra, tiến hành đột kích căn cứ ASF, thu giữ bằng chứng, bắt giữ chỉ huy, giải cứu người sống sót. Thời gian hành động trong vòng 6 giờ tới, 3 giờ 0 phút sáng, ngày 10 tháng 11 năm 2025, căn cứ Camp Lemonnier, Djibouti. Phòng họp tác chiến đang diễn ra cuộc họp khẩn cấp cuối cùng. Đại diện từ Mỹ, Anh, Pháp và WHO đều có mặt qua hệ thống video bảo mật. Trên màn hình lớn là toàn bộ bằng chứng về thảm sát bệnh viện Saudi và chiến dịch thông tin giả Kumia. Quyết định được đưa ra nhanh chóng, tiến hành đột kích căn cứ RSF phía đông nam El Fascia, thu giữ bằng chứng, bắt giữ chỉ huy có liên quan, đồng thời giải cứu 200 người đang ẩn náu trong rừng. Thời gian hành động trong vòng 6 giờ tới, 3 giờ 25 phút, lực lượng đặc nhiệm đa quốc gia bắt đầu tập hợp. 24 chiến binh tinh nhuệ từ Navy SEALs của Mỹ, đặc nhiệm SAS của Anh và Commandos Marine của Pháp. Họ được trang bị súng trường M4A1 với ống ngắm nhiệt, súng ngắn Glock 19, lựu đạn chấn động, thiết bị liên lạc mã hóa và áo giáp chống đạn cấp 4. Nhiệm vụ chia làm hai nhóm. Nhóm 1, 16 người đột kích căn cứ ASF. Nhóm 2, 8 người giải cứu người sống sót trong rừng. Kế hoạch rõ ràng, UAV Reaper, phá hủy phòng thủ trước, trực thăng đổ bộ lực lượng sau. 3 giờ 45 phút, 3 trực thăng tấn công MH-60 R Seahawk được kéo ra sân đỗ, động cơ tua bin khởi động, cánh quạt quay chậm rồi tăng tốc. Tiếng gầm vang khắp căn cứ. Lực lượng đặc nhiệm lên trực thăng nhanh chóng. Kiểm tra vũ khí lần cuối, đội trưởng xác nhận sẵn sàng qua radio. 3 giờ 55 phút, 3 trực thăng cất cánh đồng loạt, bay thẳng về phía tây bắc hướng đến Sudan. Bầu trời vẫn tối đen, chỉ có ánh sao lấp lánh, thời điểm hoàn hảo cho đột kích. 4 giờ 0 phút chính xác, lệnh tấn công được truyền đi. 3 UAV Reaper đang giám sát căn cứ RSF từ chiều tối hôm qua chuyển sang chế độ tác chiến, mỗi chiếc mang 4 tên lửa Hellfire và 2 bom dẫn đường. Phi công điều khiển từ xa khóa mục tiêu. Reaper số 1 nhắm vào 2 tháp canh và trạm radar S-300, Reaper số 2 nhắm vào kho đạn và xe bọc thép. Reaper số 3 nhắm vào trung tâm chỉ huy, 6 tên lửa Hellfire rời khỏi giá treo, lao xuống với tốc độ 1.400 km/h. Thời gian bay 12 giây. 4 giờ 0 phút 12 giây. 6 vụ nổ kinh hoàng đồng loạt xé toạc bầu trời Sudan. Lửa bốc cao hàng chục mét, sóng xung kích lan rộng, 2 tháp canh sụp đổ hoàn toàn, radar S-300 tan tành, kho đạn phát nổ dây chuyền, 3 vụ nổ liên tiếp trong 5 giây, ánh sáng chói lòa, trung tâm chỉ huy bị phá tan, tường bê tông dày 30 cm vỡ vụn, lính RSF không kịp phản ứng. 4 giờ 1 phút, hỗn loạn bao trùm căn cứ, lính canh chạy tán loạn, tiếng hét vang lên, báo động kêu inh ỏi, nhưng hệ thống chỉ huy đã bị phá hủy, radar không hoạt động, liên lạc bị cắt. RSF hoàn toàn mù quáng. 4 giờ 3 phút, 6 tên lửa Hellfire tiếp theo khai hỏa.
nhắm vào xe bọc thép BTA-80 đang đỗ trong sân. 6 vụ nổ dữ dội, 6 chiếc xe biến thành đống sắt vụn cháy đen. RSF mất khả năng cơ động. 4 giờ 15 phút, 3 trực thăng MH-60 R Seahawk xuất hiện, tiếng động cơ gầm rú, đèn định vị tắt hẳn, bay ở độ cao 200m, tốc độ 220 km/h. Tiếp cận từ 3 hướng, xạ thủ sử dụng súng máy M240 bắn áp chế, đạn xuyên giáp 7,62mm nã xuống, tốc độ bắn 700 phát trên phút. Lính RSF cố phản kích bằng súng máy NSV 12,7mm và B40, nhưng hỏa lực từ trên không quá áp đảo. 4 giờ 22 phút, 3 trực thăng hạ cánh cách căn cứ 100m, cửa trượt mở toang. 24 chiến binh nhảy xuống nhanh như chớp, chia thành tổ 4 người, di chuyển theo đội hình chiến thuật, súng M4A1 áp sát vai, ống ngắm nhiệt quét liên tục. Phát hiện mục tiêu, lính RSF ẩn nấp sau tường bê tông, khoảng cách 50m, xạ thủ khai hỏa, 3 phát đạn trúng đích. Tổ tiếp theo tiến lên, ném lựu đạn chấn động vào hầm trú ẩn, vụ nổ vang dội. 5 lính RSF bị choáng váng, đặc nhiệm lao vào, khống chế nhanh, trói tay, bịt mắt. 4 giờ 35 phút, tổ xung kích tiến vào trung tâm căn cứ. Phía trước là tòa nhà bê tông 2 tầng, nơi lưu trữ tài liệu và máy chủ RSF. Cửa chính bị khóa bằng ổ thép. Chuyên gia phá hủy đặt thuốc nổ C4. 5 giây sau, vụ nổ thổi tung cửa, khói bụi mù mịt. Đặc nhiệm lao vào, đèn pin chiếu sáng. Phòng đầu đầy bản đồ và tài liệu. Phòng thứ hai, 3 máy tính và 1 máy chủ lớn. Chuyên gia công nghệ thông tin tháo ổ cứng, sao chép toàn bộ dữ liệu. Thời gian 9 phút. Dữ liệu gồm kế hoạch tấn công bệnh viện Saudi, danh sách mạng lưới tài khoản giả và toàn bộ chiến dịch thông tin giả Cumia. Câu chuyện Cumia nhắc nhở chúng ta, không phải mọi thứ trên mạng đều là sự thật. Hình ảnh có thể bị giả mạo, thông tin có thể bị đánh lạc hướng. Đôi khi, những gì bị che giấu mới chính là điều quan trọng nhất. Trong thời đại bùng nổ thông tin, chúng ta phải luôn thận trọng, xác minh nguồn gốc và không tin vào một bức ảnh chỉ vì nó lan truyền nhanh. Đằng sau mỗi thông tin giả có thể là một tội ác thực sự đang chờ được phanh phui. Hãy đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo để không bỏ lỡ các kịch bản căng thẳng tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.